Câu chuyện bé gái 14 tuổi bị chính cậu ruột xâm hại khiến dư luận bức xúc. Đau đớn hơn, sau khi bố mẹ qua đời, ba chị em bé Lít, bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sống nương nhờ nhà cậu và đã bị đối tượng này hãm hiếp từ năm 2016. Những ngày qua, dư luận vô cùng bức xúc sau khi sự việc một bé gái 14 tuổi ở Tiền Giang bị chính cậu ruột hãm hiếp đến có thai và đưa lên thành phố. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel Hồ Chí Minh để bắt đi phá thai. Câu chuyện của bé NTL, sinh năm 2005, quê ở tỉnh Tiền Giang, không chỉ khiến nhiều người bức xúc vì hành động của người cậu ruột, mà nhiều người còn xót xa hơn khi nghe chính miệng bé Lít kể về gia cảnh bi đát của gia đình em. Cô bé 14 tuổi vẫn còn hoảng sợ khi đột nhiên có nhiều y bác sĩ và người lạ vây quanh, chỉ biết co rúm lại trên chiếc giường bệnh mỗi khi có người lạ tới gần. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau những lời hỏi thăm, động viên của các y bác sĩ, bé Lít có vẻ bớt sợ hơn và bắt đầu kể về cuộc đời mình với ánh mắt đượm buồn, đôi bàn tay nhỏ nắm chặt vào nhau. Trước đây, gia đình Lít ở quê cha tại Đồng Tháp, gia đình có 3 anh em, Lít là con gái út trong gia đình mà cha mẹ đều là nông dân. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi bé Lít lên 2 tuổi, mẹ bé qua đời trong một lần đi ra đồng chích điện bắt cá và bị điện giật. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người cha một mình nuôi 3 đứa con, vậy nhưng một thời gian sau ông bị đột quỵ và nằm liệt một chỗ. 3 anh em Lít đành nương nhờ sự chăm sóc nuôi dạy từ một người cô ruột. Khi Lít lên 9 tuổi thì cha qua đời, người cô nghèo khó phải gửi anh kế bé Lít. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel cho người khác nuôi, gửi Lít và người anh lớn về ở với bà ngoại và cậu ở huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang. Người cậu ruột sinh năm 1974, không biết chữ, không lập gia đình, hàng ngày đi chăn bò mướn. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bà ngoại thì đã già yếu, năm nay cũng 82 tuổi. Thu nhập cả nhà hàng ngày dựa vào cậu ruột và tiền trợ cấp trẻ mồ côi của 2 anh em. Mỗi tháng hơn 400 dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không đồng mỗi người. Nói tới đây, giọng nói thỏ thẻ của bé Lít bỗng ngừng lại và có chút e dè khi nghe một luật sư của Hội Bảo vệ quyền trẻ em thành phố. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel Hồ Chí Minh đề nghị bé kể lại chuyện bị cậu ruột hãm hiếp. Hiện bé Lít đang được Hội Bảo vệ quyền trẻ em thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ chăm sóc tại bệnh viện phụ sản từ đời con. Nhớ lần đầu con bị cậu làm chuyện đó là vào năm 2016, lúc 2 anh em con chuyển về ở sống chung với cậu. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thường con ngủ một mình, đêm xuống cậu thường vào làm chuyện đó, vì quá sợ nên con giả đò nhắm mắt như ngủ, không dám la, cũng không dám kể lại với ai. Lít. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel kể lại một cách trục trẹ. Khi được hỏi tại sao lại biết mình có thai mà đi phá, Lít. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel nói mới đây mình bị chảy máu cam, cậu phát hiện, đưa đi khám ở bệnh viện dưới huyện, rồi sau đó đưa lên đây. Cậu còn dặn là lên đây làm xong rồi về, không được kể với ai. Bé còn cho biết, hàng ngày đi học về thì vẫn lo việc nhà, nấu cơm cho bà và cậu. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước đó, chiều tối ngày 21 tháng 6, Công an phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận trình báo về trường hợp bé gái 14 tuổi mang thai, được cậu ruột đưa đến bệnh viện Từ Đờ, thành phố. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ Chí Minh, để phá thai.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 19 tháng 6, bé NTL, sinh năm 2005, quê ở tỉnh Tiền Giang, được một người xưng là cậu ruột đưa vào bệnh viện phụ sản Từ Đờ để nạo phá thai. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong quá trình theo dõi bệnh nhân để chờ can thiệp bỏ thai, các bác sĩ nhận thấy clip bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel có những biểu hiện lạ. Khi người cậu ruột đi khỏi phòng khám, các bác sĩ, y tá, điều dưỡng đã tới hỏi thăm để tìm hiểu thông tin. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kết quả siêu âm cho thấy, bé Lít đã mang thai được 21 đến 22 tuần tuổi. Sau khi gặng hỏi về việc ai là người làm bé Lít có thai, lúc đầu Lít hoảng loạn và tỏ ra sợ hãi. Tuy nhiên sau khi được các bác sĩ động viên, bé Lít tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khóc và kể rằng mình đã bị cậu ruột nhiều lần xâm hại tình dục. Ngay lập tức, bệnh viện Từ Đờ đã trình báo công an phường Nguyễn Cư Trinh, quận. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, ông L.V.C. sinh năm 1974, đã được các cán bộ công an phường Nguyễn Cư Trinh đưa về trụ sở để làm việc. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo hồ sơ do ông C, cậu bé Lít cung cấp khi khám và nhập viện, Lít mồ côi cả cha lẫn mẹ, được ông này chăm sóc, nuôi dạy từ lúc 9 tuổi đến nay. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel thông tin vụ việc sẽ tiếp tục được chúng tôi